lớp áo chim anh vũ. Mảnh vườn nho nhỏ của Ruma, cho chim anh vũ nương vào mà tựa bóng. Khắp khu vườn anh vũ muôn màu muôn sắc. Sáng sáng thức dậy, anh vũ múa hót đón bình minh. Anh vũ chào Ruma buổi sáng phúc lạc bình an. Tháng tháng ngày ngày anh vũ hòa tấu trăm ngàn khúc nhạc. Lòng Ruma cũng hân hoan khi nghe anh vũ hát. Cảnh sắc tựa thần tiên là khu vườn của Ruma. Bầu trời hôm nay cao xanh, gió hiu hiu nắng nghiêng nghiêng. Vũ điệu anh vũ của Ruma thanh thoát, thật mê ly bộ lông rực rỡ. Mọi người ngắt ngây, say đắm điệu múa và sắc màu anh vũ. Mỗi sáng anh vũ cũng bên Ruma nhập định tham thiền. Âm thanh líu lo của anh vũ sao thật bình yên. Ôi đẹp thay, phong cảnh thiên nhiên thượng đế tạo. Chúng sanh đâu biết, thân anh vũ của Ruma chỉ là lớp áo. Bên trong anh vũ tụ lại khối lực lượng của càn khôn. Anh vũ đồng hành cùng Ruma hoằng pháp độ sanh, đưa thông điệp càn khôn xuống Ta Bà thế kỷ 21. Chúng sanh vô minh đau hiểu, chỉ thấy vẻ đẹp bên ngoài của anh vũ. Cho chúng là loài chim bình thường như ngàn vạn con chim. Những học trò tu chánh pháp mới biết thiên mệnh anh vũ của Ruma. Chúng là hiện thân của lực lượng từ bi và gia hộ. Lực lượng từ bi và bảo vệ này đồng hành cùng Ruma trên nhân thế. Lực lượng yêu thương này ẩn trong những loài anh vũ Ruma nuôi.
lồng vào trong những tấm thân bé nhỏ, là khối lực lượng hóa giải và yêu thương, khối lực lượng phước báo chân thiên cho muôn loài được ấm no và hạnh phúc. Văn kệ này, Ruma ta xin để lại nhân gian.